Vâng, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi tham quan công trình kiến trúc Cantina. Đây là một nhà máy sản xuất rượu vang rất là nổi tiếng và đẹp ở vùng Florence. Thì đây là công ty gia đình, công ty tư nhân của nhà Antonori. Và để đi lên trên thì chúng ta phải đi một quãng rất là xa. Và tất nhiên đây mình đi bộ, nhưng mà mình muốn cho các bạn hiểu cái công năng của nó. Thì đây mình đang đứng ở dưới tầng hầm. Đây là cái khu vực mà đỗ xe. Nếu mà tính cốt cao độ thì nó có cao hơn cốt cao độ ở đường quốc lộ bên ngoài, nhưng mà nó nằm trong lòng quả đồi, thế nên ở đây không được bố trí cái khu vực đỗ xe. Tuy nhiên là cái phần không gian của nó rất là ấn tượng với những cái hệ thống cột thép rất là to đỡ toàn bộ hệ mái phía trên. Ngoài ra chúng ta có thể thấy những cái hình tròn với những ánh sáng với ánh sáng tự nhiên chiếu xuống hẳn dưới tầng hầm, và chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những cái hình tròn đó là gì. Và kết nối với cái tầng 1 thì là một cái thang cuốn, thang sắt cực kỳ ấn tượng, và kết nối lên hẳn đến tầng mái. Và ở đây là cái không gian sảnh cho khách tham quan, và phía trong các không gian lễ tân cũng như là không gian bảo tàng. Cái phần hầm rượu thì được bố trí dưới tầng hầm nhé các bạn nhé. Và cái điểm ấn tượng của công trình này chính là cái sự kết nối với cả cảnh quan xung quanh. Và những cái dây thép này là cái dàn để mà cây nho sẽ leo lên. Và đến mùa hè thì cái khu vực này cực kỳ đẹp, bởi vì được bao phủ hoàn toàn bởi màu xanh non của lá nho. Và chúng ta sẽ cùng nhau khám phá cái không gian sảnh ở phía bên trong. Và bên trong không gian sảnh tầng 1 thì là khu vực của khách tham quan. Và đây là cái phần sảnh tiếp tân. Và tất nhiên là các bạn và có một điều đặc biệt là các bạn không thể mua vé trực tiếp ở đây, vé tham quan, mà các bạn phải đặt vé online thông qua trang web của nhà máy sản xuất rượu này. Và cái giá vé của nó thì giải từ khoảng 20 euro cho đến thậm chí hơn 100 euro. Và đây là cái không gian sảnh rất là ấn tượng, và chúng ta sẽ cùng nhau khám phá xem cái lỗ tròn đó là gì. Và phía bên này là các bạn nhìn thấy là cái không gian trưng bày một số chai rượu vang. Còn khi đi lên trên tầng mái của đây là phần mái của tầng 1 thì đây là cái phần cỏ trồng trên mái, cũng như là các phần lỗ tròn. Cái phần kính màu xám chính là cái phần mà ở phía dưới sảnh tầng 1 đó. Và và đây chính là cái phần một trong những cái lỗ tròn đó. Thì ở giữa cái lỗ tròn đó chính là cái phần mà điêu khắc để trưng bày. Và xung quanh là cái không mic. Và đây là cái lỗ tròn đối diện. Thì ở đây có một chi tiết rất là đặc biệt, đó chính là cái gương này. Thì cái gương này có mục đích là sẽ phản chiếu ánh sáng mặt trời xuống sâu hẳn phía dưới không gian văn phòng ở phía dưới. Và cái phần không gian ở sân trong phía dưới là cái dạng hình vuông, nó tương phản lại đối với cả cái dưới truyền hình tròn phía trên. Và đây chính là không gian rất là thú vị. Và các bạn có thể nhìn thấy ánh sáng mặt trời chiếu xuống cái không gian văn phòng phía dưới. Và đây là cái không gian nhà hàng ở trên tầng mái trên phần mái của tầng 1. Thì cái không gian nhà hàng này có view nhìn rất là đẹp ra ngoài cái cảnh quan của cái vùng Toscany. Và thì nó có cái không gian trong nhà, không gian và không gian ngoài nhà. Thì các bạn nhìn thấy đây chính là cái không gian mà cây nho sẽ leo lên. Và mùa hè thì nó cực kỳ tuyệt vời luôn. Tức là các bạn sẽ ăn trưa dưới tán và bóng của giàn nho. Còn đây một số cái chi tiết hình tròn này chính là cái phần mà để cho có tác dụng thông gió, đối lưu cho các tầng hầm, tầng để xe và ở cái phần sảnh của tầng 1.
Còn đây chính là cái phần không gian bên trong nhà hàng này. Thì bên tay trái chính là nhà hàng, bên tay phải chính là cái không gian sản xuất rượu. Thì ở giữa là cái phần các chum nó thì nó là cái phần chứa dầu ô liu. Không gian nội thất bên trong nhà hàng thì được thiết kế khá là đơn giản, bởi vì nhường chỗ cho cái view nhìn cảnh quan ra bên ngoài. Còn đây là cái view rất là đẹp từ bên trong chỗ sảnh ở nhà hàng. Và cái nhà hàng này cực kỳ đông, mặc dù đây là không phải là ngày nghỉ. Và hơn nữa cái địa điểm nhà máy sản xuất rượu nho này thì rất là xa trung tâm, mình phải đi xe mất khoảng 1 tiếng đồng hồ. Nhưng khách vẫn đến đây rất là đông vì cái không gian đây cực kỳ thú vị và họ có thể thưởng thức tất cả các loại rượu ở vùng này tùy theo cái giá vé mà họ đặt online. Và họ ăn rất là ngon miệng. Thì cái phần thiết kế nội thất bên trong nhà hàng này khá là đơn giản, bởi vì họ muốn tập trung để nhường chỗ cho cái phần view nhìn ra cái cảnh quan tuyệt đẹp bên ngoài. Và đây là cái tiếp tục vẫn trên phần mái của tầng 1. Thì nhìn xuống dưới, đây chính là cái phần khoảng thông tầng cực kỳ rộng, hình tròn. Và phía dưới thì nó là cái không gian đỗ xe. Và cái không gian ở đây, không gian này thì rất là ấn tượng. Tức là các bạn phải đứng ở đây thì các bạn mới cảm nhận được điều đó. Mình cảm nhận thấy cái vận tốc gió rất là mạnh. Và ngoài ra mình còn thấy được cái mùi rất là tươi mát của cỏ cây xung quanh. Đó, view nhìn rất là đẹp các bạn ạ. Còn đây chính là cái lối đi từ cái tầng 1 mà lên đến trên mái của tầng 1. Thì nó có cái dốc kết nối từ tầng hầm luôn. Và khi mà rẽ phải thì sẽ vào cái không gian sản xuất rượu. Và cái không gian này thì chỉ dành cho nhân viên, và khách tham quan thì không được vào cái khu vực này. Thì ở đây thì phía trong nó sẽ là cái không gian kho chứa rượu. Chốc nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy các pack, tức là những chai rượu thì được đóng thành từng package kia. Và đây là cái tấm biển dạng như là không phận sự miễn vào đấy. Và chúng ta để ý một chút đến cái độ dày của cái phần mái của tầng 1. Thì cái chiều dày của nó rất là lớn, nó khoảng xấp xỉ 2 mét. Bởi vì là ngoài tác dụng trồng cỏ trên mái, chứa lớp đất và chứa các bộ phận chứa các lớp kỹ thuật thoát nước rồi chống thấm, thì còn cái phần đất để cho trồng cây nho. Và khi mùa hè thì cái phần diện mái ở phía trên tầng 1 này rất là đẹp, bởi vì là được bao phủ hoàn toàn bởi cái lớp nho, hệ thống cây nho. Và đây là cái phần chi tiết rất là gần. Và chúng ta thì thấy là cái tất cả hầu như các bộ phận bề mặt của công trình được bao bọc bởi lớp thép. Tại sao lại vậy? Thứ nhất là mục đích là bảo vệ, gia tăng tính cường độ chịu lực của công trình. Thứ hai là nhằm tạo ra một cái màu, tức là cái pattern rất là đẹp. Tức là thông thường thì các công trình kiến trúc sẽ rất là sợ cái sự biến đổi của thời gian, nhưng đối với công trình này có điểm rất là hay, đó là cái sự biến đổi thời gian nó tạo nên vẻ đẹp của công trình. Và đây chính là cái phần rãnh thoát nước mưa và cái phần bộ phận cái vật liệu chống thấm. Bởi vì là cái phần trồng cỏ và trồng cây trên mái thì cái phần bộ phận chống thấm cực kỳ quan trọng. Và tiếp tục thì sẽ có phần triền đồi phía trên. Và đây là cái lớp đất bảo vệ. Và tất cả cái màu sắt dỉ này nó tạo nên cái cảm giác nó giống như màu sắc của rượu vang. Tức là cảm giác rất là đặc biệt, rất đặc trưng của công trình. Và rất cảm ơn các bạn đã theo dõi. Và rất hy vọng các bạn sẽ subscribe ủng hộ mình và comment góp ý cho mình. Cảm ơn các bạn.